chào mọi người. Ở nơi mình sinh sống đang xảy ra một trận mưa bão rất là lớn. Vừa rồi là xảy ra một trận mưa gió rất là to. Mình lo lắng cho cái ngôi nhà của mình nên là mình phải ra ngoài này xem. May quá thì mái vẫn còn nguyên. Mình chỉ sợ là sẽ bị đổ nhưng mà vẫn còn nguyên. Theo như dự báo thời tiết thì trong vài ngày tới sẽ xảy ra một trận bão rất là lớn và có thể là gây sạt lở và lũ. Thì mình cũng hy vọng là nước lũ sẽ không kéo đến chỗ này. Nơi này là cũng cao rồi nhưng mà nếu như mà trời mưa mà to quá thì có thể là nước lũ sẽ lên đến đây. Thế nên là video của mình sẽ không được chất lượng và không ra được đều, thì mong rằng là các bạn thông cảm và ủng hộ cho mình. Mình sẽ cố gắng ra video cho các bạn đầy đủ nhất có thể. Bây giờ mình tranh thủ mình sẽ làm cái rãnh mương để cho nước nó chảy để không vào nhà. Có gì các bạn hãy thông cảm và ủng hộ mình nhé. Để cho nước nó không bị chảy vào nhà và cái nền nhà của mình sẽ không bị hỏng.
Trời mưa gió như này, không biết là cô Lan cho Linda đi chơi ở đâu rồi. Chắc cô đấy cho Linda đi chơi quanh đây thôi. Rồi mình tắm đã rồi mình nấu cơm. Hôm nay mình sẽ trổ tài nấu cơm. Đâu? Không biết cô Lan với Linda đi đâu rồi này, vẫn chưa về nhở? Hai người chả thấy đi đâu bao giờ. Sao đi đâu mà lâu về thế? Không biết là cô Lan với Linda đi đâu rồi. Hôm nay trời mưa mà tại sao lại đi chơi nhỉ? Có thấy đi chơi bao giờ đâu. Mình thấy lo lắng buồn chồn quá. Chắc là cô ấy cho Linda đi chơi ở gần đây thôi. Nhưng mình thấy cái lo lắng thế nào ấy. Trời sắp mưa to tiếp rồi. Anh nghĩ giờ này phải về rồi chứ. Mình cứ đợi một chút, chắc là cô ấy cho Linda chơi gần đây thôi. Lại mưa rồi. Chắc là người phải cùng cô ấy thôi. Cô đi về giờ như này cô ơi, trời mưa. Tôi đang định đi tìm cô. Ở nhà nóng quá, tôi cho bé đi chơi một tí. Trời mưa không về được. Tôi đang định đi tìm cô thì cô về. Tôi cho bé đi chơi nhưng mà trời mưa, định về thì nãy trời mưa ấy. Hôm nay trời mưa rồi sấm sét lắm nên là đi ra ngoài tự sợ đi qua. Tôi lo quá, tôi bảo là chẳng biết được đi đâu mà mãi mới về. Tôi vừa nấu cơm xong rồi. Bây giờ cô đi tắm đi. Tôi lấy Linda cho Linda. Ôi, cô trông hộ tôi nhá. Rồi cô đi tắm đi, sau đó chúng ta ăn cơm. Anh ơi, chi nào, chi nào, chi trình đi đâu nào, đi đâu nào, ôi trời, cái tập đi nào. Để trả cho em ăn nhá, cho Linda ăn nhá. Ơi, con này, con gái ơi. Lên mẹ nào. Đây mẹ nào. Việc gì đây? Ê, ê, mẹ bé nào, ui đừng bỏ kìa. Đâu? Trời mưa suốt như thế này, không biết bao giờ mới làm trong nhà nữa. Không biết bố mẹ mình bây giờ đang ở đâu nữa. Bố mẹ mình bảo là mình không phải là con của bố mẹ nữa. Cho mình địa chỉ của bố mẹ ruột của mình. Khi nào mà hoàn thiện xong ngôi nhà, mình sẽ đi tìm bố mẹ ruột của mình. Mình muốn hỏi tại sao bố mẹ mình lại bỏ mình. Chắc họ cũng có một nỗi khổ riêng thôi.
Trời cứ mưa suốt như thế này. Bây giờ mới làm xong này. Ai mẹ bé nào? Đây là mẹ bé nào?